sự kiện đáng chú ý của ngành thủy sản Việt Nam trong tháng 3 năm 2026. Quý vị đang theo dõi bản tin nhận định thị trường thủy sản của Ba-Z. Thưa quý vị, mở đầu chuỗi sự kiện của ngành thủy sản trong tháng 3 năm 2026 là sự hiện diện tích cực của doanh nghiệp Việt Nam tại Hội chợ Thủy sản Quốc tế Bắc Mỹ diễn ra từ ngày 15 đến 17 tháng 3 tại Boston, Hoa Kỳ. Đây là hội chợ thủy sản lớn nhất khu vực Bắc Mỹ, quy tụ hơn 20.000 khách tham dự chuyên ngành và trên 1.300 doanh nghiệp trưng bày đến từ nhiều quốc gia. Đây không chỉ là nơi giao thương mà còn là diễn đàn quan trọng để các doanh nghiệp cập nhật xu hướng tiêu dùng, tiêu chuẩn bền vững và các yêu cầu kỹ thuật trong chuỗi cung ứng thủy sản toàn cầu. Sự tham gia của nhiều doanh nghiệp lớn của Việt Nam như là Minh Phú, Vĩnh Hoàng, Navico, IDI, Thông Thuận v.v. cho thấy nỗ lực duy trì và mở rộng thị phần tại Hoa Kỳ. Thị trường vẫn giữ vai trò quan trọng nhưng đang ngày càng gia tăng các rào cản kỹ thuật và thương mại. Việc hiện diện tại hội chợ đã giúp cho doanh nghiệp thủy sản Việt Nam củng cố quan hệ với các nhà nhập khẩu, tìm kiếm đơn hàng mới, đồng thời nắm bắt xu hướng tiêu dùng mới, đặc biệt là các sản phẩm chế biến sâu, giá trị gia tăng và đáp ứng tiêu chuẩn phát triển bền vững trong bối cảnh cạnh tranh toàn cầu ngày càng gay gắt, thì đây tiếp tục là kênh xúc tiến thương mại trực tiếp có hiệu quả cao. Chuyển sang diễn biến trong nước và quan hệ với thị trường EU. Một sự kiện có ý nghĩa then chốt trong tháng là việc Ủy ban châu Âu EC tiến hành đợt kiểm tra lần thứ 5 về chống khai thác IUU tại Việt Nam từ ngày 9 đến 19 tháng 3 năm 2026. Nội dung kiểm tra tập trung vào 5 nhóm vấn đề cốt lõi gồm hoàn thiện khung pháp lý, quản lý đội tàu, theo dõi kiểm soát hoạt động khai thác, truy xuất nguồn gốc và thực thi pháp luật. Đoàn thanh tra đã tiến hành kiểm tra thực địa tại một số địa phương, làm việc với cơ quan quản lý, cảng cá và doanh nghiệp nhằm đánh giá mức độ triển khai các khuyến nghị trước đó. Thời gian qua, Việt Nam đã có nhiều nỗ lực đáng ghi nhận như là tỷ lệ lắp đặt thiết bị giám sát hành trình VMS đạt trên 99% đối với tàu cá thuộc diện bắt buộc, cùng với việc xây dựng vận hành cơ sở dữ liệu nghề cá quốc gia. Tuy nhiên, thách thức vẫn nằm ở việc kiểm soát triệt để các vi phạm khai thác bất hợp pháp, đảm bảo tính nhất quán trong thực thi tại địa phương về truy xuất nguồn gốc. Kết quả của đợt kiểm tra này không chỉ mang ý nghĩa thương mại mà còn ảnh hưởng đến uy tín và định hướng phát triển bền vững của ngành. Về tình hình xuất khẩu trong 2 tháng đầu năm, ngành thủy sản tiếp tục duy trì đà phục hồi nhưng tốc độ tăng trưởng đã có dấu hiệu chậm lại trong tháng 2. Tổng kinh mạch đạt 1,7 tỷ đô trong 2 tháng, tăng 20%, trong đó tháng 2 đạt 707 triệu đô, tăng 8%. Cơ cấu sản phẩm cho thấy tôm vẫn là mặt hàng chủ lực, cá tra duy trì tăng trưởng tích cực trong khi cá ngừ gặp nhiều khó khăn hơn do tác động của thị trường và chính sách. Ở chiều thị trường, Trung Quốc tiếp tục là điểm sáng với mức tăng trưởng mạnh, trong khi xuất khẩu sang Hoa Kỳ giảm do ảnh hưởng từ thuế chống bán phá giá, quy định MFPA và các yếu tố chính sách mới. Bước sang tháng 3 năm 2026, triển vọng xuất khẩu được kỳ vọng có cải thiện nhờ hiệu ứng từ Hội chợ Thủy sản Quốc tế Bắc Mỹ khi các doanh nghiệp có thêm cơ hội kết nối đơn hàng và nắm bắt nhu cầu cho quý 2. Tuy nhiên, rủi ro từ thị trường Hoa Kỳ vẫn hiện hữu do các yếu tố chính sách và tâm lý thận trọng của nhà nhập khẩu. Trong ngắn hạn, tăng trưởng xuất khẩu nhiều khả năng sẽ tiếp tục phản ánh cái phân hóa theo thị trường hoặc mặt hàng. Trung Quốc, EU và ASEAN được kỳ vọng tiếp tục là động lực chính, trong khi các doanh nghiệp cần thận trọng hơn với thị trường Hoa Kỳ, đặc biệt đối với nhóm hàng tôm và hải sản khai thác. Về tổng thể, tháng 3 năm 2026 phản ánh rõ trạng thái chuyển tiếp của ngành thủy sản Việt Nam, vừa tận dụng cơ hội phục hồi thị trường, vừa phải thích ứng với các yêu cầu ngày càng cao về tuân thủ bền vững và cạnh tranh trong chuỗi cung ứng toàn cầu. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.